Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi nhé. Thì hôm nay mình có nhận sửa cho anh em hai cái mạch của cái quạt Mitsubishi Electric. Thì nhắc đến quạt Mitsubishi Electric thì chắc chắn là có một số bạn cũng như là khách hàng biết đến cái thương hiệu này rất là lâu đời. Và đây là một cái loại quạt mà khá là thương hiệu, độ bền khá là cao và được khách hàng rất là yêu thích, có mặt trên thị trường rất là nhiều. Thế thì hôm nay mình sẽ sửa cho anh em, thì cũng sẽ chia sẻ cho anh em nào có đam mê về cái món mạch điện này, thì chúng ta sẽ tham khảo thêm để có thể là sửa cho những chiếc quạt trong gia đình của mình, hoặc là cũng có thể là sửa cho khách hàng với một cái chi phí rất là hợp lý, mang lại cái độ bền rất là cao. Thì để mà sửa được cái lai nguồn, chúng ta sẽ lai cái độ nguồn cho cái mạch quạt này, thì các bạn sẽ cần phải dùng những linh kiện sau. Rất đơn giản. Đấy, một con tụ gốm 105, một con tụ gốm 105. 105 tương đương là 1 mi các bạn nhé. Đó, một con điện trở 2W 22 ohm hoặc 51 ohm này. Một con điện trở xá vào chân tụ khoảng 100k trở lên, thì các bạn dùng bao nhiêu cũng được, từ 100k trở lên các bạn nhé, từ 100k đến 1 mê. Thì đây mình đang dùng con 220k, theo như dạng thiết kế ngày trước của nó là dùng 220k các bạn nhé. Đấy, các bạn cần cho mình bấy nhiêu chuyện này. Một con diode Zener 5,1V 1W, thì mình nên dùng con 1W, nó sẽ khỏe hơn là con 0,5 thì nó nhỏ hơn, thì chúng ta dùng nó yếu, chúng ta dùng con 1W này siêu bền luôn. Một con diode 4007 này. Đó, và một con tụ 470mm 470mm 25V. Đó, như vậy chúng ta cần mấy linh kiện ạ? Cần một con tụ này, một con trợ này, hai con trợ này, một con diode thường, một diode Zener này, và một con tụ. Như vậy chúng ta cần tổng cộng là 6 con linh kiện. Rồi, thì sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn là cái sơ đồ trước, rồi sẽ hướng dẫn các bạn ta sẽ sửa trực tiếp trên cái bò này. Rồi, thì đây là cái sơ đồ mình đã vẽ ra ngoài rồi. Thì đây là các cái dạng mạch nắn nguồn trực tiếp từ 220V xuống một cái điện áp thấp 5V 12V. Thì sơ đồ nguyên lý như sau: từ cái nguồn điện AC NL ở đây thì các bạn sẽ đi qua cầu chì này, một pha, các bạn sẽ phân biệt thành hai pha NL nhé. Đây mình ghi đây, ví dụ NL đều được. Thì các bạn là một cái pha, các bạn sẽ đi qua cầu chì, một pha các bạn đi thẳng luôn vào vị trí tụ lọc nguồn của nó luôn. Thêm một cái pha thì chúng ta sẽ đi qua cầu chì bảo vệ này, đi qua một con điện trở hạn dòng có chỉ số khoảng tầm từ 22 ohm đến 51 ohm 2W. Thì hãng ngày xưa người ta thiết kế, người ta thường dùng là 51 ohm 2W. Rồi tiếp theo các bạn sẽ mắc nối tiếp cái đường đó đi qua một cái con tụ, một con tụ 105, một con tụ 105, một cái tụ gốm như này, được chưa? Hoặc các bạn có thể lấy cái tụ đen, nhiều khi chẳng có, mình lấy cái tụ quạt mình lắp vào được, mình kiếm con 1 mi mình lắp vào được. Đấy, nhiều lúc hết đồ thì lấy con đấy lắp bình thường không sao đâu. Rồi, ở tại hai chân của con tụ này chúng ta sẽ mắc một cái điện trở nhỏ nhỏ 220k như mình vừa nói. Thì con này các bạn có thể mắc từ 100k đến 1 mê. Con này thì nó dùng để là khi mà chúng ta rút phích điện ra thì nó sẽ xả cái điện áp trên chân, hai chân con tụ này đi. Rồi tiếp đến các bạn sẽ mắc cho một con diode để nắn điện áp sang thành điện áp một chiều, từ điện áp xoay chiều sang một chiều. Thì các bạn có thể dùng con 407, một cái diode rất là thông thường phổ biến luôn. Đây các bạn nhé, một cái diode rất là phổ biến. Đấy. Tiếp đến các bạn sẽ mắc một con diode Zener 5,1V. Nếu các bạn lai cho mạch Mitsu này, chúng ta sẽ mắc con 5,1V 1W như mình vừa chia sẻ. Tiếp theo chúng ta sẽ phải thay đổi con tụ lọc này. Thực tế một số mạch nó có sẵn con tụ rồi, tuy nhiên một số mạch thì nó dùng con tụ hơi bé các bạn nhé, nó có sẵn nhưng mà nó dùng hơi nhỏ. Đây, như cái mạch này thì nó đã có sẵn con tụ này rồi, tuy nhiên là người ta dùng cái con hơi nhỏ, con 100mm 16V, thì rất có thể là cái điện áp nó không đủ, thì chúng ta sẽ phải thay thế con này sang một con to hơn là con 470mm 25V hoặc là 1000mm 16V đều được, để cho nó cung cấp một cái nguồn điện ổn định hơn. Đó, thì sơ đồ ta sẽ mắc như thế này, thì mình sẽ giải thích trên sơ đồ cho các bạn. Thứ nhất, con điện trở hạn dòng này thì các bạn bắt buộc phải có. Nếu không có con này thì cái diode này rất nhanh bị đánh thủng. Nếu không có con trở hạn dòng này thì con diode Zener ở đây rất nhanh bị đánh thủng, tức là đánh thông mạch luôn và sẽ không có điện áp đầu ra.
Thì đấy chính là một cái lý do mà cái bác thợ điện dân dụng chỗ mình ngày trước 20 năm kinh nghiệm thì sau nhiều lần mang đi sửa chữa thì cũng đã bắt chước làm một cái mạch như này. Tuy nhiên còn thiếu sót đó là không lắp con trở hạn dòng, thì dẫn đến là sẽ bị rất nhanh. Lúc mới lắp xong thì mạch chạy ok bình thường, nhưng sau một khoảng thời gian sử dụng thì nó rất nhanh bị đánh thủng cái con diode này và dẫn đến là lại chết cái bò đó. Cho nên đó là cái nhược điểm nếu như ta không lắp con trở hạn dòng này. Thì cái con trở này thì các bạn có thể để phía trước con tụ hoặc để phía sau con tụ hoặc sau cả diode cũng được các bạn nhé. Thì đây mình vẽ một cái sơ đồ mình để phía sau đây. Thì và cái con diode này thì các bạn có thể nắn dương hoặc nắn âm. Nếu mà các bạn, đây là mình đang vẽ trong cái mạch này gọi là nắn dương. Nắn dương thì các bạn sẽ lắp con diode Zener cái chiều đánh dấu gạch đen ở phần chiều dương và cái phần không đánh dấu về âm. Thì các bạn nào mà hiểu về mạch điện các bạn nhìn là qua đã hiểu. Còn đối với các bạn mà lắp con diode này là dạng nắn âm, ở đây cái mạch dưới này mình đã chia sẻ là các bạn nắn âm. Nắn âm thì sơ đồ nó vẫn vậy. Thì con trở này các bạn có thể để trước, để sau đều được nhé. Trong một cái dãy này các bạn có thể để trước con tụ như này hoặc để sau đều được. Nếu mình để con diode này nặng nắn âm thì các bạn lắp cái con Zener này ngược quay lại cho mình. Thì cái phần đánh dấu đen này bao giờ cũng quay về cái cực dương, và cái phần mà không đánh dấu thì quay về đến áp âm. Thì con tụ các bạn cũng phải đảo ngược quay lại nhé. Rồi thì nếu như bạn là anh em nào yêu thích mà muốn cái này nó nâng lên nguồn 12V để mà sử dụng vào một cái mục đích gì đó thì các bạn sẽ lắp theo cái sơ đồ phía dưới này. Và bản thân con diode này chúng ta có thể dùng diode đơn hoặc là cầu nắn như này. Các bạn không thích dùng đơn các bạn dùng cầu nắn được. Thế còn theo cho mình trong cái mạch Mitsu này thì bản thân nó đã có sẵn những con diode này rồi. Mình sẽ tận dụng luôn để chúng ta không phải mất công, và đồng thời là mình chỉ cần xem là nắn âm hay nắn dương để chúng ta mắc con tụ lọc nguồn và con diode Zener cho đúng thôi. Thì đây, nếu như anh em nào yêu thích mà muốn ra điện 12V để điều khiển một con dơ le trong một cái mạch gọi là tắt bật theo cái điện trở gọi là sáng tối, ví dụ như là trời sáng thì tự tắt và trời tối tự bật, trong những cái mạch như vậy thì chúng ta cần có nguồn 12V thì các bạn sẽ thay đổi cho mình. Thế con trở này thì các bạn cứ để 22 ohm 2W. Con tụ này thì các bạn nâng lên 2 205, tức là nâng 2 mọi thứ không thay đổi. Chỗ này các bạn có thể để diode đơn hoặc là cầu nắn. Đây mình vẽ để cho các bạn hiểu là chúng ta có thể dùng diode hoặc đơn hoặc cầu nắn đều được. Diode Zener thì chúng ta dùng loại 12V 1W như vậy, và con tụ thì chúng ta lưu ý là do là nắn nguồn 12V thì chúng ta phải dùng con 1000 bi 16V hoặc 25V đều được các bạn nhé, nhưng mình nên để 25V cho nó an toàn. Đấy, thì đây toàn bộ là cái sơ đồ nguyên lý. Thì sau đây mình sẽ để đây, anh em nào thích thì chúng ta lưu lại cái sơ đồ này để chúng ta có thể áp dụng. Và sau đây mình sẽ áp dụng cái sơ đồ này, mình sẽ live trực tiếp trên cái một cái bo Mitsu như này để cho anh em ta tham khảo nhé. Rồi thì trước khi đi vào sửa khối nguồn của cái mạch quạt Mitsu này thì mình chia sẻ cho các bạn những cái kinh nghiệm. Đó là trước khi chúng ta đi vào sửa nguồn thì các bạn phải kiểm tra xem con IC IC ở đây có còn chạy được hay không. Nếu nó bị hỏng, bị chết rồi thì chúng ta sửa nguồn cho nó mất công. Một số anh em ta kinh nghiệm ít thì chúng ta cứ khi chúng ta đi vào chúng ta lai nguồn mà quay lại lai được cái nguồn thì nó lại chết IC, dẫn đến là ta mất rất là nhiều công sức. Thì mình có rất nhiều kinh nghiệm trong cái việc sửa cái mạch quạt này, mình chia sẻ cho anh em luôn. Là chúng ta sẽ kiểm tra xem con IC này còn sống thì chúng ta mới lai nguồn, chết thì chúng ta sẽ có phương án thay mạch hoặc thay IC sau. Ngày xưa thì mình cũng thay đủ các loại kiểu rồi các bạn nhé, thay IC cũng có. Thì cái IC mà chân cắm này thì nó chạy nguồn là 5V 4V rưỡi cũng được. Rồi đối với lại đời sau IC dán thì các bạn dùng 3V là chúng ta có thể kiểm tra được. Thì trước khi đi vào live thì các bạn sẽ dùng đồng hồ đo cho mình. Chúng ta để thang X1. Các bạn sẽ đo vào cho mình con tụ hóa to nhất trên cái này, tức là con tụ hóa chính là con tụ mà sẽ lọc cái nguồn cung cấp cho IC. Thì chúng ta sẽ đo cho mình vào hai chân của con tụ đó, chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo ở thang X1 cho mình xem là nó có bị chạm chập không. Nếu kim lên hai chiều, đây mình đo một chiều không lên này, kim lên hai chiều là bị chạm chập các bạn nhé. Đó, các bạn thấy là kim lên này, đảo que này, kim không lên. Đo hai chân con tụ các bạn nhé, chân tụ cấp nguồn. Ok, sau khi các bạn đo vào mà nó kim nó không lên như này thì chúng ta sẽ cấp nguồn cho nó chạy thử. Các bạn cấp nguồn thì nó sẽ chạy được, nó kêu píp thì chúng ta sẽ sửa. Thì đối với cái loại IC chân cắm này thì nó dùng điện khoảng 4V rưỡi mới chạy được, thì chúng ta phải dùng cái đồng hồ này. Chúng ta đo thang X1 thì hai que này nó chỉ có khoảng 3V thôi thì chúng ta không thử được. Đối với cái đời mà dùng IC dán thì chúng ta đo vào bằng 3V là nó đã chạy được rồi, thì không cần phải thêm pin. Thì các bạn có thể dùng nguồn ngoài hoặc dùng một cái quả pin như này, thì mình sẽ dùng một quả pin. Que đen là dương này, que đen là dương thì mình đấu vào mát, thì cái đầu này là dương, que đỏ là mát này, thì mình sẽ đo vào con tụ. Con tụ này thì các bạn sẽ nhìn xem là bên nào dương bên nào âm. Đây là âm này, đây dương này. Đó, được chưa ạ? Thế thì mình sẽ thử cho các bạn xem này. Khi chúng ta đo mà
một chiều lên một chiều không lên thì phần lớn là nó sống. Đây mình sẽ đo vào, mình sẽ cấp điện cho nó nhé. Đây mình sẽ đo cho nó các bạn nhé. Đấy các bạn thấy chưa? Các bạn cứ mắc thêm một quả pin, các bạn dí vào chỗ hai chân con tụ đấy là được. Đó. Đấy. Các bạn dí vào mà nó kêu pít như này là cái con vi xử lý nó còn sống các bạn nhé. Được chưa ạ? Đấy là cách chúng ta kiểm tra IC mà còn sống thì chúng ta sẽ sửa nguồn là xong là ok. Thế thì tiếp theo cái mạch này. Cái mạch này thì các bạn cũng làm tương tự như vậy, chúng ta sẽ đo vào cái mạch này thì anh em thợ cũng đã sửa chữa linh tinh gì ở đây rồi nên là nhựa thông hàn xì khắp nơi như này. Đấy các bạn đo vào kim lên này, đào que. Kim lên hai chiều. Trường hợp mà kim lên hai chiều như này thì mình cũng chia sẻ cho các bạn luôn, trường hợp kim lên hai chiều khi chúng ta đo con tụ hóa ở đây thì nó có thể là bị chết cái IC điều khiển hoặc là bị chết cái con mắt nhận. Thì một số anh em ngày xưa làm ấy, thì kinh nghiệm chúng ta không có, thì khi chúng ta không biết sàng lọc ấy, thì do là cái nguồn cấp của IC này với mắt nhận là mắc chung nhau. Cái trường hợp mà nó xảy ra nổ IC nguồn, nó có thể sốc điện làm chết con mắt nhận này, thì dẫn đến là chúng ta đo vào nó bị chạm chập và chúng ta thử nguồn là nó không píp được, thì chúng ta kết luận là chết IC tổng. Tuy nhiên là chưa hẳn các bạn nhé, chúng ta phải tách cái mắt nhận ra. Thì mình cũng chia sẻ cho anh em mà kinh nghiệm luôn, kinh nghiệm mà mình cũng sửa nhiều thì mình biết, mình chia sẻ cho anh em luôn. Đây mình đo các bạn này, khi chúng ta đo hai chiều chúng ta thử pin vào nó sẽ không bao giờ kêu píp. Mình chia sẻ rất là tỉ mỉ, anh em nào yêu thích chúng ta làm theo chắc chắn sẽ được. Đấy các bạn cấp nguồn vào thì các bạn thấy kim lên mà không kêu píp đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ hút chân con mắt nhận này ra, mình sẽ hút một chân ra. Có rất nhiều trường hợp chết mắt nhận và anh em lầm tưởng là bị chết IC, chúng ta kết luận là chết IC một cách vội vàng. Nói thật thời trước ấy mình sửa cái quạt này ấy, mình sửa cho các điểm bán hàng cũng như là các anh em thợ ấy, thì một ngày mình sửa nói chung là có ngày mình sửa 20-30 con luôn. Thực ra làm thành thạo rồi sửa cũng rất là nhanh các bạn ạ, sửa nhanh lắm. Mình sửa một cái mạch này cách chỉ 10 phút được cùng. Đây các bạn nhé, sau khi mình hút chân con mắt nhận ra thì các bạn sẽ đo này, một chiều lên này, một chiều lại không lên. Đó, như vậy là khả năng chết mắt nhận rất cao các bạn ạ. Chết mắt nhận thì nó bị vậy. Mình sẽ cấp nguồn xem nó có píp được không nhá. Nó píp thì chúng ta chỉ việc lai nguồn và thay mắt nhận là ok. Thời xưa cái mạch Mitsu này đắt lắm, mạch chính hãng này đắt lắm. Đó các bạn thấy chưa? Đó, mình nhấc cái mắt nhận ra, mình hút chân mắt nhận ra như này. Mình hút một chân ra như này thì các bạn thấy là gì? Mình thử vào lại píp được ngay. Như vậy là hai con IC đều sống. Chúng ta một con này IC sống, mắt nhận sống thì chúng ta chỉ việc lai nguồn là xong. Còn con này thì IC còn sống nhưng mắt nhận chết. Mình sẽ sửa cái con này trước. Sửa con này trước, con này mắt nhận còn sống mình sửa trước. Trước tiên thì mình sẽ nhấc tất cả những cái con diode, con tụ bị hỏng hoặc là con IC ra, và những con mà ta không cần thiết ta nhấc hết ra. Chúng ta nhấc ra giống như bên này các bạn nhé. Chúng ta sẽ nhấc hết những con bị hư hỏng liên quan ta nhấc ra. Nhấc giống như con này, hay là mình sửa con này luôn đi cho nó đỡ mất thời gian. Thì đây mình sẽ nhấc bỏ những con linh kiện hư hỏng này đi. Đấy, rồi những con này đi. Thực ra là người ta có sẵn con diode đây này. Những con diode đây này thì mình sẽ tận dụng luôn, chúng ta đỡ phải mất con diode khác, ra lấy luôn con diode đây cũng được các bạn nhé. Tuy nhiên là cái mạch này bạn thợ trước bạn gỡ sạch luôn rồi, thì tí nữa mình sẽ lắp con khác. Thôi mình sửa con này luôn cho nó nhanh. Chờ mình để mình hút thiếc những cái mối mà các bạn đã hàn sẵn là đi rồi. Đây rồi các bạn nhé, thì mình đã vệ sinh sạch sẽ rồi để mình trực tiếp like để cho anh em ta nhìn cái đường mạch cho nó rõ. Thì sau khi chúng ta nhấc cái linh hỏng đi thì các bạn thấy là toàn bộ cái khối nguồn đóng trong cái hộp sắt của nó, thì các bạn sẽ giữ lại toàn bộ khối chiếc này, cầu trì này, bảo vệ nguồn này, tụ dập xung này, ta gỡ bỏ con diode. Đây, hai cái mạch mình cầm lên sát nhau cho các bạn xem là chúng ta sẽ gỡ bỏ những con gì. Gỡ toàn bộ những cái IC nguồn, tụ lọc nguồn, cuộn cảm về diode các thứ linh tinh luôn nhé. Chỗ này thấy có mấy con cuộn cảm với diode các thứ bạn nhấc hết luôn. Đấy, nhấc sạch như bên này. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành lai nguồn cho nó này. Thì để lai nguồn chúng ta cần sử dụng một con tụ gỗ 105 này. Con này có giá khoảng 5.000 này. Một con chở hàn dòng là 1.000 này.
một con diode 4007. Nếu các bạn phải mua tất cả đều phải mua thì 1.000, đó là 5.000 này, 6.000, 7.000 này. Zener 1A này 8.000 này. Con tụ này với con này là 500, 1.500 là 2.000, là 10.000, đúng tròn 10.000 luôn. Còn nếu mà anh em mà chúng ta tận dụng những mạch cũ chúng ta gỡ ra thì chúng ta sẽ không phải mất tiền mua. Còn nếu mua tất toàn bộ như này thì chúng ta sẽ mất khoảng 10.000. Trong trường hợp mà một số cái mạch trên bắt nhận thì chúng ta sẽ mất thêm con bắt nhận khoảng 3.500 đến 5.000, nó tùy nơi bán. Thì chúng ta sẽ mất khoảng tầm chi phí sẽ rơi khoảng tầm 15.000 đổ lại. Không chúng ta chỉ khoảng 10.000. Còn nhặt được linh kiện nữa thì nó đỡ hơn. Chủ yếu là chúng ta sửa vì đam mê cũng như là công kỹ thuật thôi. Còn vật tư thì các bạn biết rồi. Và sau đây mình sẽ tiến hành bắt đầu mình sẽ like này. Thì các bạn để ý cho mình này. Ngay từ cái hai cái dây nguồn vào, người ta trên nhà sản xuất người ta đã ghi cho mình AC1, AC2 đây rồi. Đấy thì tức là đây người ta đánh dấu chữ N này, L này. Thì các bạn sẽ bắt đầu like từ một trong hai cái pha đó theo cái sơ đồ. Đây, các bạn cứ theo cái sơ đồ mình chia sẻ đây. Cứ theo sơ đồ mình chia sẻ chúng ta làm thôi. Đầu tiên là gì? Từ cái pha N này. Một pha là các bạn thấy là một pha nó đi qua cầu chì rồi, AC1 đi qua cầu chì đây. Đi qua cầu chì này, các bạn thấy là một cái pha này đi qua cầu chì, nó sẽ chạy thẳng từ đây vào cái vị trí tụ lọc, đúng không ạ? Các bạn thấy một cái pha này đi qua cầu chì chạy thẳng vào vị trí tụ lọc. Như vậy là cái vị trí tụ lọc này nhà sản xuất người ta quy định là chân dương. Như vậy là nó rơi vào cái sơ đồ dưới này các bạn nhé. Đấy, theo cái sơ đồ dưới này, tức là pha N sẽ một pha chạy thẳng vào cái vị trí tụ lọc nguồn là dương. Đây các bạn để ý này, AC2 này chạy qua cầu chì này, đây qua cầu chì này, chạy theo đường mạch này, chạy thẳng vào vị trí con tụ này. Thì chúng ta sẽ lật cái vị trí con tụ lên, các bạn thấy là con tụ ở đây vị trí là lật lên là dương. Thì như vậy là nó sẽ theo cái sơ đồ này, chúng ta sẽ nắn ngược, tức là diode sẽ lắp nắn ngược, đúng không ạ? Thì cứ theo sơ đồ này thôi. Các bạn thấy là gì? Cầu chì để ở đây hoặc để pha này đều được, đúng không ạ? Thế thì cái pha trên này các bạn thấy nó qua một cái vị trí ban đầu lắp là diode, thì chúng ta sẽ lắp vào đây cho mình con trở hạn dòng vào đây này. Mình sẽ lắp con trở vào đây. Đây các bạn nhé. Ok. Như vậy là chúng ta sẽ lắp một con trở vào đây. Được chưa ạ? Rồi mình sẽ hàn đây là xong. Tiếp theo là gì? Từ cái vị trí con trở này chúng ta sẽ mắc cho mình một con tụ, đúng không ạ? Một con tụ 05. 05 thì chúng ta sẽ lắp ở mặt trên hoặc mặt dưới. Nếu lắp mặt này thì tí chúng ta đóng hộp sắt lại nó rất là khó. Chúng ta sẽ lắp mặt này. Chúng ta sẽ lắp mặt này cho mình. Đấy, các bạn sẽ lắp ở mặt này cho mình nhá. Các bạn lắp làm sao cho nó nằm vẫn ở trong cái khuôn viên, cái hình này là chúng ta sẽ đóng cái hộp sắt vừa. Ok chưa? Ok, mình sẽ hàn từng bước một. Đây rồi các bạn nhé. Thì mình đã hàn xong con tụ và con trở hạn dòng này. Ta sẽ hàn trở hạn dòng này. Mình hàn trở, mới để trở nằm trước cũng được và sau được các bạn biết nhé. Để trước hoặc để sau con tụ đều được. Mình AC đi vào này, mắc con trở hạn dòng này. Đây AC đi vào, mình đi qua ăn trở này, được chưa ạ? Một đầu đi vào ăn trở, đầu ra ăn trở này thì mình sẽ mắc nối tiếp qua một con tụ như này, đúng không ạ? Thì con tụ này chúng ta sẽ mắc luôn con điện trở 220k, hai chân của nó luôn. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ thấy là ở chân của con tụ này đi ra đây. Đây mình lấy que đồng hồ mình chỉ cho nó dễ. Các bạn thấy là qua con tụ này thì chúng ta sẽ thấy đi qua đến đây. Một cái điểm tại cái vị trí này là cũ của nó là mắc quận L2, đúng không ạ? L2. Các bạn thấy đến một điểm này là nó để sẵn một con diode từ trước rồi. Thì đây người ta do là anh em thợ đã gỡ đi mất rồi, không chúng ta sẽ tận dụng cái con diode này luôn. Thì các bạn thấy là hôm trước nãy mình giải thích rồi, thì các bạn thấy là nó nắn thì con diode này là nó mắc vào cái chân âm của con tụ này. Như vậy chúng ta sẽ phải mắc con diode này nắn ngược, tức là chúng ta sẽ lắp ở đây một con diode là nắn ngược. Nắn ngược thì rất đơn giản thôi. Thì nó chạy dòng điện từ đây sang đây mà là nắn âm thì các bạn sẽ để ca tốt lên như thế này, nó sẽ gắn như này luôn, đúng không ạ? Thì mình sẽ lắp con đấy vào đây. Thế các bạn để ý cho mình này, thì do là mình sẽ lợi dụng những cái lỗ khoan ở trên cái mạch điện này để chúng ta hàn. Thì các bạn sẽ thấy ở vị trí L2 này là một cái pha là từ đi qua cầu chì, nó sẽ đi qua thẳng vào dương tụ, nó nằm ở đây. Một cái vị trí đi qua tụ nằm đây thì các bạn sẽ thấy là vị trí này rất phù hợp để chúng ta mắc con diode Zener vào đây. Thì mắc con diode Zener như nào thì các bạn cứ để ý cho mình là cái chân này là chân dương tụ thì các bạn sẽ để cái cathode nó quay về cái chân này. Đấy. Đấy, các bạn cứ để ý là chỗ này là gì? Là dương tụ thì các bạn sẽ để nó là dương tụ ở đâu thì chúng ta sẽ để cái phần cathode nó quay về bên dương tụ là được. Rất là dễ nhớ, đúng không ạ? Thì sau đây mình sẽ gắn mấy con linh kiện đấy vào. Rồi con tụ cũng thế, chúng ta sẽ lắp luôn con tụ vào vị trí con tụ cũ của nó trên C2 thế này.
các bạn nhé, AC6 trên này các bạn nhé. Đây là các bạn nhé. Thì do là quay chi tiết thì nó khá là mất thời gian, thì mình cũng sẽ hàn xong hết đi, mình sẽ chia sẻ lại cho anh em. Đây, quy trình là chúng ta lại like theo cái sơ đồ mình đã chia sẻ ở đây. Mình sẽ like theo cái sơ đồ nó nắn âm. Thì bản chất thì trong cái mạch Mitsu ấy thì con diode D2 này người ta đã mắc sẵn là dạng nắn âm rồi, thì các bạn cứ thế ta sử dụng luôn, không cần phải thay diode. Đây là các bạn gỡ mất rồi thì mình thay con khác thôi. Thì từ nguồn AC này, các bạn để ý, từ nguồn AC này mình sẽ đi qua con trở hàn dòng này, rồi mình sẽ đến được con đây, con tụ 105 này, con trở 220k mắc song song với chân của con tụ này. Tiếp theo cái đường mạch đây các bạn thấy là nó chạy qua đây, chạy từ đây, chạy lòng vòng qua đây đúng không ạ? Nó đến đây thì các bạn thấy nó đi qua hai vị trí, là đi qua L2 này và cái vị trí con diode D2 này. Thì các bạn thấy là con diode D2 này thì bản chất trên mạch người ta để sẵn là nó nắn âm, đây là nắn âm và nó đi vào cái âm tụ. Thì các bạn thấy là âm tụ nhá, mình để âm tụ này. Rồi thì trên cái đường từ con tụ này nó chạy qua đây thì các bạn đáng lẽ như theo như sơ đồ này thì con diode này, diode Zener này mình sẽ mắc ở phía sau con tụ nắn đúng không ạ? Nhưng trong cái mạch điện này thì người ta thiết kế thì mình lại phải để lên trước. Do là mình lợi dụng những cái lỗ khoan và những cái điểm hàn đây mình sẽ tận dụng luôn. Mình sẽ lắp cái con diode Zener này vào đúng vị trí quận L2 đúng không ạ? Cho nó gọn đẹp luôn các bạn nhé. Thì mình theo đối ứng với cái sơ đồ này thì con diode Zener mình sẽ để lên phía trước của con diode cũng được các bạn nhé, không sao cả các bạn nhé, vẫn chạy tốt bình thường, không có vấn đề gì cả. Thì mình sẽ mắc như nào con diode này thì các bạn cứ để ý cho mình cái cực dương con tụ này là cái chân dương nằm ở đây, thì các bạn sẽ để ý là cái cọc dương của nó nằm ở đây, thì nó chạy ở đây thì mình cứ mắc cái đầu mà cái cọc dương của con tụ này thì cái cực dương của con tụ này thì ta cứ mắc cái đầu mà gọi là cathode của con diode Zener là ok, là đúng chiều các bạn nhé. Tức là gì? Nó sẽ xả từ dương sang âm. Còn diode Zener này có nhiệm vụ là xả từ cathode sang anode các bạn nhé, nó sẽ xả từ cực dương sang cực âm, đúng chưa? Rồi con tụ này mình đã thay rồi, mình đã thay bằng con 470 mi 25V. Thì các bạn thấy là mình bố trí như này rất là gọn đúng không ạ? Đây, các linh kiện rất là gọn theo cái vị trí này. Thì tí nữa chúng ta sẽ hàn cái dây của cái quạt vào đây, thì chúng ta sẽ đóng nắp. Thì ở trên này nó có một cái nắp sắt, chúng ta sẽ hàn gọn nằm ở trong cái khuôn, trong cái khung hình sơn vạch sơn này, thì chúng ta sẽ đóng cái nắp sắt vô tư, vẫn an toàn và không có chạm chập, không có vấn đề gì các bạn nhé, rất là gọn đẹp đúng không ạ? Rồi sau đây mình sẽ thử, còn cái này mình sẽ tiến hành làm sau, mình sẽ thử cho các bạn xem thành quả. Thực ra thì cái này thì anh em tìm hiểu làm nó rất là dễ thôi, mình cũng đã sửa cực kỳ là nhiều cái loại mạch này rồi. Cách đây hơn 10 năm về trước thì mình đã sửa rất là nhiều cái loại này rồi. Đây các bạn nhé, mình sẽ cắm điện này, mình cắm nháy các bạn nghe píp này, đó đúng không ạ? Rồi mình sẽ đo điện cho các bạn xem này, chúng ta sẽ xem nó được bao nhiêu vôn. Mình sẽ đo vào chân của con tụ này, đó khoảng 4,5V các bạn nhé. Hiện tại mình đang đo như này khoảng 4,5V này, ok chưa? Rồi mình sẽ bật phím cho nó chạy được không, đó các bạn thấy chưa? Rồi mình sẽ thay đổi tốc độ này, quay đi quay lại này, rồi hẹn giờ này, mình sẽ thử tất cả các chức năng của nó lên. Rồi, ok, bấm khiển đây, mắt nhận mình thay luôn rồi, quay đi quay lại này, hẹn giờ này. Con này bị gãy mất một con led báo giờ này, các bạn để ý ở đây nó có 4 con led hẹn giờ, thì đây nó bị mất thiếu một con này. Rồi ok, tí nữa mình sẽ lắp cho khách. Rồi ok, như vậy là mạch đã chạy ok rồi các bạn nhé. Thì mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ ở đây. Thì chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ xử lý thành công những cái mạch Mitsu như này, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Thân ái chào các bạn.